Tại sao bộ ba Triệu Lệ Dĩnh, Lưu Diệc Phi, Địch Lệ Nhiệt Ba lại được yêu thích đến vậy? Ẩn ý đằng sau những cuộc tranh luận sôi nổi của cư dân mạng là gì? Vẻ đẹp thanh thoát của Lưu Diệc Phi, vẻ rạng rỡ của Địch Lệ Nhiệt Ba và phong cách gần gũi của Triệu Lệ Dĩnh, ba yếu tố thẩm mỹ này đã phá vỡ khuôn mẫu khuôn mặt thon gọn, đưa định nghĩa về đẹp nhất từ một chuẩn mực thống nhất sang một chuẩn mực đa dạng và cùng tồn tại. Vẻ đẹp không phải là vấn đề dựa vào phẩm chất bẩm sinh mà là kết quả của quá trình tự trau dồi hàng ngày. Nó không phải là thước đo để so sánh mà là ngọn đèn soi sáng chính mình. Ngay khi ba người phụ nữ đẹp nhất được công bố, phần bình luận đã bùng nổ phấn khích. Ai xứng đáng với ba từ này? Khuôn mặt là tự nhiên, thẩm mỹ là chức năng của thời đại, nhưng những đánh giá thường được đưa ra trên mạng. Câu hỏi ở đây là, khi đẹp nhất trở thành một từ khóa thịnh hành, liệu chúng ta có đang trân trọng vẻ đẹp đa dạng hay chúng ta lại một lần nữa bó buộc phụ nữ vào một vẻ đẹp hời hợt? Hôm nay, chúng ta đừng tranh cãi nữa, mà hãy cùng khám phá lý do đằng sau các đề cử Lưu Diệc Phi, Địch Lệ Nhiệt Ba và Triệu Lệ Dĩnh và tại sao họ lại nhận được nhiều lượt thích nhiệt tình như vậy. Trước tiên, hãy cùng xem lại dòng thời gian. Lưu Diệc Phi lần đầu xuất hiện trong Á Thần Bán Quỷ với bộ trang phục trắng muốt, Vương Ngữ Yên lạnh lùng, xa cách đã chinh phục khán giả. Từ đó, cô chinh phục khán giả bằng cách gọi mình là Tiên Tỷ. Sau đó, trong Thần Điêu Đại Hiệp, cô vào vai tiểu long nữ như từ trên mây giáng xuống, tựa như làn gió thu không chút vướng bận thế tục. Vài năm sau, cô mang vẻ đẹp kiên cường của người phụ nữ phương Đông lên màn ảnh rộng với Hoa Mộc Lan. Sau đó, với vai Triệu Phan Nhi trong Hồng Lâu Mộng, năng lượng cổ điển của cô hòa quyện cùng phong thái độc lập thể hiện rõ nét con đường, vẻ đẹp có nội hàm. Địch Lệ Nhiệt Ba ra mắt muộn hơn một chút vào vai Cao Văn trong Người Tình Kim Cương năm 2015. Với lời thoại truyền cảm và ánh mắt hút hồn, cô đã trở thành một nữ diễn viên hàng đầu, ngay cả trong vai nữ chính thứ hai trong Tình Yêu Vĩnh Cửu 2017. Cô vào vai Phượng Cửu, một nhân vật vừa quyến rũ vừa cứng đầu, vừa rực rỡ vừa kiên cường. Cô đã thổi hồn vào câu nói, Tân Cương nổi tiếng với những người phụ nữ đẹp. Con đường của Triệu Lệ Dĩnh lại gần gũi hơn, cô bắt đầu với những vai diễn nhỏ, rồi đương đầu với sóng gió với vẻ đẹp ngây thơ của một thiếu nữ trong Hoa Du Ký 2015. Rồi trong Sắc Đẹp Ngàn Năm 2017, cô khắc họa một hình ảnh cứng rắn nhưng sắc sảo. Một bên là sự thanh thoát, một bên là vẻ quyến rũ và một bên là sự ngọt ngào nhưng tràn đầy năng lượng. Ba con đường này kết hợp lại đã dẫn đến cuộc tranh luận hiện tại về việc ai đẹp nhất. Nhưng vấn đề gây tranh cãi về cái đẹp không nằm ở khuôn mặt, chìa khóa nằm ở sức mạnh của sự định hình. Lưu Diệc Phi toát lên vẻ đẹp cổ điển, có thể mê hoặc người xem chỉ bằng một cái nhìn. Chỉ cần cho cô ấy 3 giây trước ống kính, khán giả có thể tự tạo ra phần đệm cho riêng mình. Vẻ đẹp này không thể bị che lấp bởi các bộ lọc. Địch Lệ Nhiệt Ba là người hướng ngoại, ống kính càng gần, cô càng trở nên mạnh mẽ. Đường nét ba chiều như ánh đèn sân khấu của cô toát lên vẻ đẹp tự nhiên như đang nhảy múa và tạo nên sự hiện diện đáng nhớ trước ống kính. Triệu Lệ Dĩnh trông giống hệt người đồng nghiệp bên cạnh, vẻ đẹp giản dị của cô vượt qua sự đơn điệu của các tiêu chuẩn thẩm mỹ. Khuôn mặt tròn không còn bị coi thường nữa, mà trở thành biểu tượng của sự gần gũi. Ba phong cách này giống như ba sợi thẩm mỹ, thanh thoát, sống động và dễ gần. Chúng hoàn toàn đối lập với khuôn mẫu khuôn mặt thon gọn hiện tại và cho phép khái niệm đẹp nhất chuyển từ một tiêu chuẩn thống nhất sang một phạm vi cùng tồn tại đa dạng. Nhưng vấn đề ở đây là, khi các nền tảng đòi hỏi sự nổi tiếng và cộng đồng người hâm mộ đòi hỏi kết quả, hạng mục đẹp nhất dễ dàng trở thành một cuộc cạnh tranh về mặt thống kê. Vẻ đẹp được định lượng bằng thuật toán, còn thảo luận thì bị chi phối bởi cảm xúc, như thể tình yêu không được tính nếu không có thứ hạng. Thẳng thắn mà nói, việc gán ghép con người thành những cái mác cuối cùng sẽ khiến tất cả mọi người mệt mỏi. Hãy cùng tìm hiểu sự thật, hành trình của Lưu Diệc Phi từ phim cổ trang đến các tác phẩm quốc tế và trở lại phim truyền hình Trung Quốc là một con đường mở rộng định nghĩa về vẻ đẹp phương Đông. Địch Lệ Nhiệt Ba đã biến hình ảnh kỳ lạ của mình thành một tài năng biểu diễn, chứng minh cô không chỉ ăn ảnh trên các chương trình tạp kỹ và trên sân khấu. Lý lịch của Triệu Lệ Dĩnh là một ví dụ điển hình cho những người trưởng thành đang đi làm, với sự đa dạng trong các vai diễn và lộ trình phát triển rõ ràng. Sức bật vốn có của cô là điều mà người bình thường có thể quan sát và noi theo. Điểm chung của cả ba người không chỉ là tài năng mà còn là sự hiện diện, bạn có thể thấy họ trưởng thành trên màn ảnh, hiểu rõ ranh giới nghề nghiệp của mình và thử nghiệm với nhiều vai diễn khác nhau. Đây chính là nền tảng cho hình ảnh đẹp nhất của họ. Chỉ dựa vào ngoại hình sẽ không tồn tại lâu, chính thông qua công việc và thái độ của họ mà khán giả sẵn sàng làm mới mối quan hệ của họ. Khi ngẫm nghĩ về cuộc sống thường nhật của những người bình thường, trải nghiệm này càng trở nên rõ nét hơn. Tôi biết một cô gái đang chuẩn bị thi cử, vẫn phải luyện tập sau khi tan làm lúc 10 giờ tối. Cô ấy chỉ có 2 hình nền trên điện thoại,
một bức ảnh Triệu Lệ Dĩnh mặc áo giáp và một tờ giấy nhớ ghi, tôi có thể xử lý mọi việc. Cô ấy nói rằng nhìn thấy nụ cười lúm đồng tiền ấy khiến cô ấy cảm thấy mình có thể kiên trì dù có mệt mỏi đến đâu. Một người bạn khác, một nhà thiết kế đến từ Tân Cương, thường xuyên nhận được những lời khen hời hợt, trông bạn giống Reba. Cô ấy mỉm cười và nói, cảm ơn lời khen nhưng tôi muốn mọi người nhớ đến tác phẩm của tôi nhiều hơn. Không phải cô ấy không thích lời khen nhưng cô ấy hy vọng vẻ đẹp kỳ lạ không phải là nhãn hiệu duy nhất. Cũng có một cô gái trẻ trong lớp học khiêu vũ tình cờ xem được một clip múa cổ điển của Lưu Diệc Phi trên Bilibili và bắt đầu học các động tác cơ thể. Giáo viên của cô ấy nói rằng ban đầu cô ấy rất vụng về nhưng cô ấy đã luyện tập lại, trau dồi những điểm còn yếu và giờ đây cô ấy có thể biểu diễn múa quạt một cách xuất sắc. Với cô bé, vẻ đẹp có thể dẫn dắt cô bé đến một thế giới mới. Ngay cả anh trai đang chạy bộ trong công viên vào ban đêm cũng tham gia, vừa chạy vừa nói với tôi, năng lượng tươi sáng của Reba, khi nào em thấy lo lắng, chỉ cần nhìn em ấy nhảy múa là lòng em sẽ bừng sáng. Bạn không cần phải ám ảnh với những vì sao, chúng cũng có thể là một tia sáng nhỏ nhoi trong cuộc sống. Ở một mức độ sâu sắc hơn, cuộc tranh luận về người đẹp nhất thực sự phản ánh nhiều tầng lớp thực tế xã hội. Thứ nhất là sự trỗi dậy của những quan điểm thẩm mỹ đa dạng. Công chúng đang dần vượt ra khỏi hình mẫu một chiều, mảnh mai, trắng trẻo và trẻ trung, và bắt đầu chấp nhận rằng vẻ đẹp là sự kết hợp giữa khí chất cá tính và sự chính trực trong nghề nghiệp. Thứ hai là những hạn chế của các câu chuyện dựa trên nền tảng các chủ đề đòi hỏi lượng truy cập lớn, và lượng truy cập lớn dễ gây ra xung đột. Do đó, người đẹp nhất trở thành một cuộc thi nơi mà một khi người chiến thắng đã được xác định, những cá nhân phức tạp sẽ bị thu hẹp lại thành những con số đơn thuần. Thứ ba là sự trỗi dậy của chủ thể nữ giới. Khi chúng ta mô tả Lưu Diệc Phi là bất tử, giờ đây chúng ta quan tâm hơn đến việc thảo luận về lựa chọn vai diễn và đạo đức nghề nghiệp của cô. Khi nói về vẻ quyến rũ của Địch Lệ Nhiệt Ba, chúng ta không còn tập trung vào vẻ ngoài của cô nữa mà là cách cô đầu tư năng lượng vào việc phát triển nhân vật. Khi chúng ta mô tả Triệu Lệ Dĩnh là ngọt ngào và kiên cường, thực ra chúng ta đang thảo luận về con đường sự nghiệp và các giá trị của cô, từ xuất thân cho đến sự nổi tiếng. Chuyển sự chú ý từ khuôn mặt sang hành động chính là hình thức tôn trọng chân thành nhất. Và đây cũng là một khía cạnh đáng buồn, nỗi lo lắng về ngoại hình đang lan tràn trong giới trẻ. Bộ lọc càng đẹp, gương soi càng khắt khe, thay vì nhìn chằm chằm vào góc hàm của các ngôi sao nữ, tốt hơn hết là học hỏi tính kỷ luật, sự kiên nhẫn và ý thức về ranh giới của họ. Đó chính là cảm giác tinh tế mà bạn có thể học hỏi từ chính mình. Triệu Lệ Dĩnh lại tranh giải thưởng. Lưu Thi Thi đang nỗ lực phá vỡ thế bế tắc, Dương Mịch đã vươn lên dẫn trước. Cuộc chiến Hoa Biến năm 2025 năm 85 đã bắt đầu. Bộ phim được giới phê bình đánh giá cao. Vạn vật tạo hóa của Dương Mịch đã dẫn đầu. Thành đô kiến tạo của Triệu Lệ Dĩnh đang trên đà thành công tại các giải thưởng. Túy mộng của Lưu Thi Thi mang đến một bộ phim giật gân hồi hộp, và Đường Yên đảm nhận một vai diễn mới ở thành thị trong Độc Cô Độc. Ai sẽ giành giải thưởng cao nhất năm sau? Cuộc chiến sức mạnh này thật đáng để chờ đợi. Nếu năm ngoái là năm Triệu Lệ Dĩnh tỏa sáng rực rỡ với 3 giải thưởng điện ảnh và truyền hình liên tiếp, phim truyền hình và điện ảnh của cô nở rộ, thì năm 2025 chắc chắn là năm bùng nổ của 85 bông hoa, đặc biệt là phim truyền hình. Dương Mịch, Triệu Lệ Dĩnh, Lưu Thi Thi và Đường Yên đều có phim truyền hình đã hoặc sắp phát sóng. Quả là một cuộc chiến lột xác hoàn toàn. Hãy bắt đầu với Dương Mịch, với bộ phim nữ chính, Vạn vật sinh tử, đang là bộ phim ăn khách nhất mùa hè này, được hỗ trợ bởi khung giờ vàng của CCTV8. Dương Mịch chắc chắn đã mở ra một chương mới trong sự nghiệp, thậm chí có thể nói rằng cô đã đạt đến đỉnh cao danh tiếng và sự nổi tiếng trong những năm gần đây. Dương Mịch, người đã hoàn toàn lột xác, đã gạt bỏ gánh nặng thần tượng trong Vạn vật sinh tử, khắc họa chính xác nhân vật nữ chính Ninh Tuệ Tu, đồng thời có nhiều cảnh khóc thương gây sốt. Diễn xuất cá nhân của cô đã nhận được sự công nhận nhất trí từ cả trong và ngoài ngành. Trong khi các nữ diễn viên khác sinh sau năm 1985 chưa có phim mới ra mắt, thì Dương Mịch đã dẫn đầu cuộc chiến chuyển mình năm nay giữa các nữ diễn viên cùng thời. Tiếp theo là Triệu Lệ Dĩnh. Sau khi giành được 3 giải thưởng, Triệu Lệ Dĩnh rõ ràng là người có sự lột xác nhanh nhất trong số 85 bông hoa. Trong chương mới của sự nghiệp, Triệu Lệ Dĩnh đang bùng nổ. Không chỉ nhiều bộ phim cô tham gia đạt doanh thu phòng vé ấn tượng, mà cô còn có bộ phim truyền hình mới, City Builder, sắp ra mắt. The City Builder, với sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh và Huỳnh Hiểu Minh, là một bộ phim cổ trang với chủ đề chính sâu sắc. Nội dung, đội ngũ sáng tạo và dàn diễn viên đều hướng đến mục tiêu giành giải thưởng lớn. Triệu Lệ Dĩnh,
người đã có bước đột phá về hình ảnh trên màn ảnh và kỹ năng diễn xuất trong bộ phim, có thể sẽ lại khiến chúng ta ngạc nhiên và cũng sẽ phấn đấu giành thêm một giải thưởng phim truyền hình chính thống nữa. Và còn có Lưu Thi Thi nữa, mặc dù bộ phim trước đó của cô, Hồi Giang Tắc, không đạt được thành công như mong đợi, nhưng với nhan sắc và khả năng diễn xuất, Lưu Thi Thi đã chứng kiến sự nổi tiếng và sức ảnh hưởng của mình trong ngành ngày càng tăng. Ngoài Cây Chổi và Hoài Thủy Trúc Tắc đã phát sóng, Lưu Thi Thi còn có Túy Mộng sắp lên sóng. Đây là một bộ phim cổ trang ly kỳ có lượng khán giả rất đông đảo. Hơn nữa, với một đạo diễn và kịch bản tốt, chỉ cần Lưu Thi Thi có thể diễn xuất ổn định và chính xác vai diễn, cô có thể đột phá lần nữa nhờ bộ phim này, khiến bản thân trở nên cạnh tranh hơn không chỉ trên đường đua phim cổ trang. Cuối cùng cũng đến lượt Đường Yên. Ai cũng biết, sau khi đóng vai chính trong Phương Hoa, Đường Yên không chỉ danh tiếng được cải thiện mà còn trở nên nổi bật hơn trong việc thu thập tài nguyên. Này nhé, bộ phim sắp ra mắt, Single Woman của Đường Yên là một bộ phim tình cảm đô thị tuyệt đỉnh với nữ chính mạnh mẽ. Cô ấy còn đóng cặp với Triệu Hữu Đình, một diễn viên rất được khán giả yêu thích. Cả bộ phim có một tương lai cực kỳ tươi sáng. Đường Yên đã trở lại dòng phim đô thị sau một thời gian dài và thể hiện một vai diễn sâu sắc. Đây chắc chắn là một thử thách mới đối với cô và cũng là bước đầu tiên để Đường Yên thay đổi bản thân. Không còn nghi ngờ gì nữa, City Builder của Triệu Lệ Dĩnh, Drunken Dream của Lưu Thi Thi và Single Woman của Đường Yên đều có vẻ rất hay trên lý thuyết và đều hướng đến giải thưởng. Tuy nhiên, Dương Mịch, người đã trở nên nổi tiếng với Vạn Vật Sinh Linh, lại có tương lai chắc chắn hơn. Nhưng dù thế nào đi nữa, giải thưởng năm sau chắc chắn sẽ là cuộc cạnh tranh giữa 85 bông hoa. Nếu phải nêu tên 3 người phụ nữ đẹp nhất Trung Quốc, tôi sẽ chọn Lưu Diệc Phi, Địch Lệ Nhiệt Ba và Triệu Lệ Dĩnh, hoặc bất kỳ ai làm tốt công việc của họ. Vẻ đẹp không phải là dựa vào những đặc điểm tự nhiên mà là kết quả của quá trình rèn luyện bản thân hàng ngày. Nó không phải là thước đo để so sánh mà là ngọn đèn soi sáng chính mình. Chúng ta chắc chắn có thể khen ngợi ngoại hình của họ, nhưng đừng quên dành cho họ những tràng pháo tay nồng nhiệt hơn nữa vì sự lựa chọn, cống hiến và tính chuyên nghiệp của họ. Nếu phải đặt ra một tiêu chuẩn, cá nhân tôi sẽ thêm 2 tiêu chí nữa vào: ngoại hình đẹp, một khối lượng công việc đồ sộ và một nội lực vững chắc. Như vậy, phép tính sẽ chính xác hơn. 3 người đẹp nhất của bạn là ai? Bạn chọn ai vì ngoại hình, công việc hay động lực để hoàn thành nhiệm vụ? Xin hãy bình luận dưới video này nha bạn.